Triệu Lệ Dĩnh nói về Lâm Tâm Tân trong bữa tiệc Giữ Phượng Hành tại thị trường phim truyền hình Trung Quốc. Nhiều bộ phim truyền hình thần tượng cổ trang đã ấp ủ thành công hàng loạt phim truyền hình chất lượng cao nhờ dựa vào tài nguyên IP chất lượng cao. Những tác phẩm này đã trở thành tâm điểm chú ý của khán giả và tô thêm màu sắc tươi sáng cho thị trường. Đây chính là trường hợp của Giữ Phượng Hành, vừa được phát hành và nó hoàn toàn phù hợp với mô tả ở trên. Trước khi bộ phim bắt đầu phát sóng, sự hợp tác giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tơ đã trở thành chủ đề nóng và thu hút được sự chú ý đáng kể cho bộ phim. Hiệu quả thực tế sau khi ra mắt cũng đã xác minh điều này. Trong vòng chưa đầy nửa giờ, nó đã dễ dàng làm mới kỷ lục về mức độ phổ biến trong nền tảng. Màn kết hợp giữa hai diễn viên chính này trong Chuyện Sở Kiều đã để lại ấn tượng khó phai trong lòng nhiều khán giả. Vậy, những tia lửa tuyệt vời nào họ sẽ khơi dậy khi làm việc cùng nhau một lần nữa? Cuộc đối đầu giữa hai nhân vật chính vẫn là một câu chuyện tình yêu thần thoại đầy pháo hoa của con người và sự lãng mạn ngọt ngào. Đây là nơi tỏa sáng giai điệu cảm xúc và chất lượng hấp dẫn của tác phẩm. Tuy nhiên, sau khi 4 tập của bộ phim được phát sóng, đánh giá của khán giả khá chia rẽ, từ chi tiết dàn dựng đến diễn xuất của các diễn viên, một số khuyết điểm không tránh khỏi khiến dư luận bên ngoài bàn tán sôi nổi. Quả thực, từ dữ liệu phát sóng ngày càng tăng có thể thấy rõ rằng bộ phim này đã đạt được thành công vang dội, vượt xa các bộ phim cổ tích cùng loại khác. Với cách đóng gói hiệu ứng đặc biệt xuất sắc và thế giới giả tưởng của Cynthia, bộ phim đã thành công phá tan nhiều nghi ngờ và giành được tình yêu cũng như sự công nhận của khán giả. Khi độ nổi tiếng của tác phẩm không ngừng tăng lên, vai chính cũng thu hút rất nhiều sự chú ý. Trong một cuộc phỏng vấn trước đó, Triệu Lệ Dĩnh đã nói về diễn xuất của Lâm Canh Tân trong Giữ Phượng Hành. Đối với nhiều khán giả, thời lượng chỉ 4 tập phim rõ ràng là không đủ để thỏa mãn ham muốn xem của họ. Dù có thức khuya để theo dõi nhưng họ vẫn cảm thấy vẫn chưa xem xong và khao khát những nội dung hấp dẫn hơn. Chính thức bước vào nội dung cốt lõi của phim. Tuy nhịp độ lúc đầu hơi ổn định chứ không nhanh nhưng diễn biến của từng tình tiết đều tuân theo logic tường thuật rõ ràng. Sau khi phác thảo ngắn gọn bối cảnh của câu chuyện, nó nhanh chóng chuyển sang cốt truyện chính, dẫn dắt khán giả vào cốt lõi của câu chuyện. Nữ chính Thẩm Lệ không may rơi vào phàm trần, suýt bị nhầm lạc, gả lôi, và bị buôn bán. May mắn thay, Sinh Nhiên xuất hiện đúng lúc, cứu cô và mua cô, sau đó giúp cô chữa lành vết thương. Trong 2 tập đầu tiên, trọng tâm chính là những ngày bình thường của Thẩm Lệ lang thang trên thế giới. Cô dần thích nghi và hòa nhập với môi trường xa lạ này, đồng thời hình thành tình bạn sâu sắc với Sinh Nhiên xung quanh mình. Thời gian trôi qua, mối quan hệ giữa hai người trở nên thân thiết hơn và một cảm xúc khó tả lặng lẽ nảy mầm giữa họ. Có một số yếu tố vui vẻ và hài hước xen kẽ trong bối cảnh tường thuật, khiến cho sự tương tác giữa Senly và Sinh Nhiên trở nên đặc biệt hấp dẫn và đầy thú vị khi xem. Thời gian trôi qua, Thẩm Lệ dần dần trở lại hình dạng con người, mặc dù giữa hai người luôn có một cảm giác xa cách mơ hồ. Tuy nhiên, vì sống chung dưới một mái nhà nên họ gặp nhau hầu như hàng ngày, và rất nhiều điều vui nhộn, thú vị xảy ra trong khoảng thời gian này. Những trải nghiệm này vô hình chung đã khiến mối quan hệ giữa hai người ngày càng sâu đậm hơn. Điều đáng nói trong vở kịch này là nam chính và nữ chính không hề thể hiện tình trạng nữ mạnh nam yếu mà về cơ bản là ngang nhau về năng lực, địa vị, tạo thành một thế cân bằng. Và mối quan hệ hài hòa. Senly, con Phượng Hoàng sinh ra trong tộc quỷ, vô tình đến thế giới vì trốn thoát khỏi lễ đính hôn của mình. Cô đã khéo léo biến thành gả lôi và bắt đầu một cuộc sống mới trên thế giới. Và trong hành trình cuộc đời của mình, cô đã gặp được Sinh Nhiên. Sinh Nhiên không phải là một người bình thường, anh ta thực sự là một kẻ bị mắc kẹt bởi sức mạnh của vị thần cổ xưa. Anh ta bị trói buộc trong một cơ thể phàm trần, vì vậy anh ta có vẻ ngoài yếu ớt và ốm yếu, giống như một thanh niên ốm yếu. Bạn có nhận thấy rằng bộ phim này tràn ngập hương vị cuộc sống mạnh mẽ không? Bộ phim này rõ ràng được dán nhãn là một câu chuyện cổ tích, nhưng tại sao nó lại bộc lộ bầu không khí pháo hoa của con người ở khắp mọi nơi? Phần mở đầu của bộ truyện được thiết kế khá mạnh mẽ, mô tả một cách tinh tế cuộc gặp gỡ và làm quen của nam nữ chính thông qua bầu không khí pháo hoa mạnh mẽ, từ đó báo trước nhiều hơn về những âm mưu chia cắt có thể xảy ra sau đó. Sự thông minh của thiết kế như vậy là nó có thể tăng cường sự tham gia về mặt cảm xúc. Khi khán giả đã đắm chìm vào cốt truyện,
sự căng thẳng của cốt truyện dần hiện lên, kéo theo cảm xúc của khán giả. Hiệu suất của chương trình trong bao bì hiệu ứng đặc biệt cũng rất đáng được công nhận, đây cũng là một trong những điểm nổi bật của nó. Dù chỉ là một tập phim ngắn ngủi nhưng chúng ta vẫn có thể cảm nhận sâu sắc được sự tận tâm và chân thành của ekip sản xuất. Để tạo ra bầu không khí giả tưởng của thế giới Ciencia, đội ngũ sản xuất đã khéo léo sử dụng nhiều hiệu ứng đặc biệt. Những hiệu ứng đặc biệt này không chỉ đan xen với nhau mà còn mang lại tác động thị giác mạnh mẽ, cho phép chúng ta trải nghiệm sâu sắc bộ phim Ciencia. Trong quá trình xem, tỏa vừa quyến rũ độc đáo, bộ phim này đã đạt được những kết quả đáng chú ý kể từ khi ra mắt. Không thể tách rời khỏi chất lượng sản xuất xuất sắc trong tương lai. Nó rất có thể trở thành chú ngựa ô trong lĩnh vực này, dẫn đầu một làn sóng xem phim truyền hình mới. Một trong những điểm nổi bật của Giữ Phượng Hành chắc chắn là sự hợp tác trở lại giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lim Câm Sin. Đây là lần thứ hai cả hai cùng xuất hiện trên màn ảnh sau các tác phẩm trước. Điều này đã làm dấy lên sự mong đợi và chú ý của khán giả. Có lẽ, khi nhiều người nhìn thấy cảnh Thẩm Ly và Hành Vân đứng cạnh nhau, khoảnh khắc đó, dường như thời gian quay ngược lại, mọi người không khỏi nhớ đến cảnh tượng kinh điển trong Sở Kiều Truyền Kỳ. Mặc dù diễn xuất của hai diễn viên còn gây tranh cãi ở một số khía cạnh nhưng việc hoàn thiện nhân vật của họ vẫn khá ấn tượng. Trong số nhiều nữ diễn viên sinh sau năm 1985, Triệu Lệ Dĩnh nổi bật với khả năng diễn xuất vượt trội và vượt qua thử thách của thời gian. Dù trong các bộ phim truyền hình cổ trang như Lục Trấn, Hoa Thiên Cốt hay Sở Kiều Truyền Kỳ, những nhân vật cô thể hiện đều độc đáo và có tính cách riêng biệt mà khán giả có thể nhận ra ngay từ cái nhìn đầu tiên, thể hiện trọn vẹn diễn xuất của cô. Khả năng, trong bộ phim mới, vai Thẩm Lệ do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai một lần nữa cho thấy sức hút độc đáo, bắt mắt của cô. Thẩm Lệ trải qua gian khổ ở phàm trần, cuối cùng thông qua chữa trị cẩn thận, cuối cùng trở lại hình dạng con người. Đối mặt với Sinh Nghi Ân trước mặt, cô ấy có vẻ thờ ơ và thờ ơ, như thể cô ấy không muốn dính dáng quá nhiều đến anh ấy. Ngay cả khi cô ấy nói, giọng điệu của cô ấy vẫn đầy lạnh lùng và xa lánh. Vô tình, Thekian nhẹ nhàng chạm vào cơ thể cô, lập tức, trên má cô ửng hồng như ánh bình minh, đôi mắt cũng thêm chút dịu dàng và ấm áp. Từ thái độ thờ ơ ban đầu đến ánh mắt dịu dàng, sự thay đổi cảm xúc tinh tế này có thể được nắm bắt một cách chính xác. Đây chắc chắn là một bài kiểm tra nghiêm khắc đối với kỹ năng sâu sắc của diễn viên. Thẩm Lệ không chỉ có vẻ ngoài dịu dàng, ân cần mà còn tỏ ra rất ngổ ngáo. Bất cứ khi nào cô ấy sử dụng phép thuật của mình, đôi mắt của cô ấy trông đặc biệt lạnh lùng và kiên định, và khí chất của cô ấy không ngừng mở rộng, thể hiện tinh thần anh hùng vô song của cô ấy. Trong nhiều cảnh quay, Triệu Lệ Dĩnh thể hiện khả năng diễn xuất tuyệt vời. Diễn xuất của cô hoàn toàn đáp ứng được sự kỳ vọng của khán giả và không làm khán giả thất vọng. So với diễn xuất xuất sắc của nữ chính, nam diễn viên Lâm Canh Tân cô vẻ hơi thua kém về kỹ năng diễn xuất. Khi bộ phim tiếp tục được phát sóng, vai Sinh Nghi Ân của anh đã làm dấy lên nhiều cuộc thảo luận và chỉ trích từ khán giả. Trước hết, về mặt tạo dựng hình tượng, khán giả nhìn chung cho rằng anh chưa thể hiện được hết nét thần tiên của nhân vật, khiến người xem khó cảm nhận được thần thái khác của nhân vật. Thứ hai, phong cách diễn xuất của anh cũng bị đánh giá là quá nhờn. Anh thường thể hiện nhân vật một cách cường điệu như nháy mắt, đảo mắt, khiến một số chi tiết có vẻ thiếu tự nhiên, thiếu chân thực. Lời thoại ban đầu rõ ràng là một thiếu sót lớn. Cách diễn giải của Lâm Canh Tân cô vẻ mờ nhạt, nghe như một giọng nói máy móc vô cảm. Màn trình diễn như vậy chắc chắn sẽ làm suy yếu đi tính trọn vẹn và ba chiều của nhân vật. Một số cốt truyện lẽ ra phải thể hiện những biến động cảm xúc mãnh liệt lại tỏ ra đặc biệt bình lặng, thiếu sự thể hiện những xung đột và bước ngoặt nội tâm của các nhân vật rất khó làm nổi bật, và ở một số khía cạnh, họ thậm chí còn tỏ ra kém nổi bật hơn các nhân vật phụ khác. Trong một cuộc phỏng vấn trước đây, khi được hỏi về vai Hành Vận do Lâm Canh Tân thủ vai, Triệu Lệ Dĩnh nhận xét, sự hợp tác này khiến chúng tôi cảm nhận được một bầu không khí hài hòa hơn. Màn trình diễn của Lâm Canh Tân cho phép chúng tôi nhìn thấy một khía cạnh khác của anh ấy. Phong cách độc đáo của anh ấy đã tạo thêm sức hấp dẫn mới cho nhân vật và toàn bộ bộ phim. Trong lòng khán giả có một nghi ngờ, phong cách biểu diễn độc đáo của Lâm Canh Tân cô phải là thứ được gọi là nhờn không? Khi đọc câu này của Triệu Lệ Dĩnh,
Không khó để nhận ra rằng tuy cô không trực tiếp đề cập đến kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân nhưng mỗi lời cô nói đều có vẻ trầm tư và đầy ý nghĩa. Có lẽ chúng ta nên xem xét và hiểu những tranh cãi này một cách biện chứng. Sinh Nghi Ân vốn là một vị thần thực sự từ thời cổ đại, nhưng ở thế giới loài người, anh ta bị biến thành một người bệnh, tưởng chừng như yếu đuối. Sự bất tử ban đầu trong cơ thể anh ta dường như đã hoàn toàn tiêu tan. Tuy nhiên, trong diễn biến tiếp theo của cốt truyện, hình ảnh và địa vị của Sinh Nghi Ân sẽ trải qua một sự thay đổi lớn, điều này có thể tạo thêm nhiều tầng lớp và sự quyến rũ cho nhân vật này. Tương tự như vậy, chúng tôi mong đợi những bước đột phá mới của Lâm Canh Tân trong các buổi biểu diễn trong tương lai. Nếu kỹ năng diễn xuất của anh ấy vẫn tỏ ra yếu kém, thì điều này có thể trở thành một nỗi xấu hổ lớn cho toàn bộ bộ phim, thậm chí có thể trở thành tâm điểm chỉ trích rộng rãi từ thế giới bên ngoài. Mặc dù bộ phim đi cùng Phượng Hoàng gây ra nhiều tranh cãi nhưng độ nổi tiếng của nó vẫn ở mức cao, nhờ đó đảm bảo thành tích rating ổn định. Các chủ đề nóng mới nổi đã thu hút rất nhiều sự chú ý đến bộ phim khi cốt truyện tiếp tục phát triển, tôi tin rằng xếp hạng của nó sẽ tiếp tục tốt. Mặc dù bộ phim còn một số thiếu sót trong quá trình sản xuất và dàn diễn viên chưa hoàn toàn đáp ứng được sự mong đợi của khán giả nhưng nó vẫn có tiềm năng trở thành kiệt tác miễn là cốt truyện vẫn mạch lạc và hấp dẫn. Sự thành công của các vở múa rối cổ thường không thể tách rời khỏi màn trình diễn xuất sắc của các diễn viên xuất sắc. Như thể hiện trong đánh giá của Triệu Lệ Dĩnh về Lim Cang Sin, cô hy vọng rằng mỗi diễn viên có thể thể hiện đầy đủ phong cách và đặc điểm riêng của mình, sau đó biến chúng thành những ưu điểm riêng của tác phẩm hoặc bản thân diễn viên, mang lại trải nghiệm xem sâu sắc hơn cho khán giả. Khán giả